phân ưu nhận được tin buồn cựu sĩ quan thiết giáp quân lực việt nam cộng hòa ông phan chi hiệp pháp danh vạn phổ thuận vừa tạ thế ngày 23 tháng 11 năm 2021 tại bệnh viện Royal North Shore, Sydney, Úc Đại Lợi, hưởng thọ 70 tuổi. Thành kính chia buồn cùng bà quả phụ Phan Chi Hiệp nhũ danh Phan Đoàn Xuân cùng các con và quý anh chị em của ông Phan Chi Hiệp, bà Phan Thị Lệ Sương, bà Phan Thị Lệ Hoa, ông Phan Chi Hải, bà Phan Thị Lệ Hồng, ông Phan Chi Hảo, bà Phan Thị Lệ Hà, bà Phan Thị Lệ Hằng, ông Phan Chi Hiển, bà Phan Thị Lệ Hiền. Kính lời cầu nguyện cho Hương Linh ông Phan Chi Hiệp, vạn phẫu thuận, sớm về miền tiên cảnh. Bản tin Hoa Thịnh Đốn, SBTNDC và VATV, gia đình Nguyễn Minh Thúy, gia đình Võ Thuyện Toàn, gia đình Nguyễn Văn Khanh, gia đình Destiny Nguyễn và gia đình Võ Thành Nhân.